Xin chào. Right. Good evening to all my friends from Vietnam. Okay. I will talk tonight. I will talk about this evening. I will talk about COVID, focus for COVID, the role of ultrasound in managing COVID-19. And this is based on this article that was we published in Critical Care a few months ago. And this is an international expert consensus involving almost 60 clinicians that manage COVID-19 patient. Xin chào buổi tối tất cả quý đồng nghiệp ở Việt Nam. Thì tôi xin trình bày cái bài của mình là cái vai trò của siêu âm tại giường, tức là point of care ultrasound ở trong bệnh nhân COVID-19. Thì vai trò thực sự của siêu âm như thế nào? Thì chúng tôi dựa cái bài trình bày của chúng tôi chủ yếu dựa vào một cái bài hướng dẫn. Đây là cái tạp chí trên tạp chí Critical Care, và cái bài hướng dẫn này, cái bài đồng thuận này là gồm tất cả những cái chuyên gia về siêu âm trong hồi sức trên thế giới. Cái bài trình bày sau đây chúng tôi dựa hoàn toàn chủ yếu là trên cái tạp chí này và trên cái bài báo mà xuất bản cách đây khoảng vài tháng. So this diagram, just to summarize the potential useful usage of focus in COVID-19. Number one is in cases whereby you have patient presented to you with respiratory failure. So we can use focus in terms of diagnosis and triage at admission. Thì đây là cái mô hình, cái sơ đồ mà giới thiệu những cái lợi điểm tiềm năng của siêu âm ở trong hồi sức cấp cứu. Thì đây là cái phần đầu tiên khi một bệnh nhân mà khó thở đi vào với chúng ta. Thì đầu tiên chúng ta sẽ đánh giá về sử dụng siêu âm trong cái đánh giá về hô hấp. Ví dụ như là chúng ta siêu âm phổi, chúng ta coi thử cái nguyên nhân của khó thở này là gì, trong cái vai trò cũng như là phân loại bệnh, cũng như là để chúng ta biết bệnh nhân này có cần phải thực hiện các xét nghiệm hoặc là những cái điều trị nào phù hợp. Recording stopped. The second is second usage of possible usage of this focus for COVID is in cases whereby you can use it in sort of to differentiate between a few phenotype of COVID-19, and of course using the lung ultrasound echo, you can use it to monitor patient response and effectiveness of your treatment. Cái lĩnh vực thứ hai mà siêu âm chúng ta có thể ứng dụng ở bệnh nhân COVID-19 đó là chúng ta xác định một số cái kiểu hình của viêm phổi ở bệnh nhân COVID-19 thông qua cái siêu âm phổi, cũng như là chúng ta có thể sử dụng siêu âm để theo dõi cái diễn tiến cũng như cái đáp ứng điều trị bằng cái siêu âm cũng như là siêu âm tim. Right. The third usage, potential usage Recording of in progress. focus is in terms of cardiovascular assessment. When you want to screen for pre-existing cardiac disease, if you want to look at the involvement of functionality, myocardial functionality, when you want to diagnose, for example, simple diagnosis as myocarditis and patient with LV and RV dysfunction, this including those with possible acute core pulmonary. Thì cái sử dụng mà cái lĩnh vực thứ ba mà siêu âm có thể sử dụng đó là trong cái đánh giá tim mạch. Thì trong đánh giá tim mạch thì chúng ta có thể sử dụng siêu âm để xem thử bệnh nhân này đã có bệnh nền về tim mạch hay chưa. Chúng ta coi lại các bệnh lý, ví dụ như là nhiễm trùng huyết, nó có ảnh hưởng như thế nào đến chức năng của tim. Chúng ta có thể chẩn đoán được bệnh nhân này có phải là viêm cơ tim hay không, hoặc là chúng ta có thể đánh giá cái rối loạn về chức năng của thấp phải. Trong đánh giá về rối loạn chức năng thấp phải thì có thể chúng ta đánh giá luôn tức là bao gồm cả cái
tâm phế cốc, tức là do một cái bệnh lý nào đó cấp tính ở phổi nó ảnh hưởng đến cái thất phải. Right. The fourth usage of this focus in COVID is, I think, one of the most useful usage is in terms of fluid status assessment, whereby we might see patient with severe hypovolemia. We can assess if patient is a fluid responsive and the possible fluid overload. Thì tiếp theo thì một trong những cái vai trò quan trọng của siêu âm mà chúng ta thường dùng đó là để đánh giá cái tình trạng dịch của bệnh nhân. Thì chúng ta xem thử bệnh nhân này có thiếu dịch một cách nặng nề hay không, chúng ta coi thử bệnh nhân này có khả năng đáp ứng với bù dịch hay không, và cái cuối cùng là chúng ta xem thử bệnh nhân này có biểu hiện của quá tải dịch hay chưa. And of course, you can access the possible thromboembolic complication of COVID-19. For example, in diagnosing of deep vein thrombosis using the focus and the DVT scanning. Mà dĩ nhiên là với cái siêu âm, xin lỗi tôi hay nói siêu âm tim. Với siêu âm thì chúng ta có thể đánh giá được cái sự có hay không có của cái bệnh lý huyết khối tĩnh mạch, đặc biệt là trong huyết khối tĩnh mạch sâu. And of course, one of the usage in severe COVID, whereby we can use this focus for COVID in terms of assessment, looking at recruitability, looking at the PEEP titration, and of course, looking at the effectiveness of our prone position. Trước khi tôi dịch thì xin mời các bạn, đề nghị các bạn nào mà đang mở loa thì chúng ta tắt loa đi. Thì tiếp tục, một trong những cái vai trò nữa của siêu âm đó là chúng ta có thể đánh giá cái tình trạng phổi ở bệnh nhân bị suy hấp nặng, bị Covid nặng. Thì chúng ta coi thử cái khả năng mà tái huy động phế nang có được hay không. Chúng ta coi thử là cái việc chúng ta điều chỉnh PEEP như thế nào, và cuối cùng chúng ta tiên lượng sự đáp ứng của cái tư thế nằm sấp mà chúng ta sử dụng siêu âm, chúng ta có thể đánh giá được. And of course, complication due to the mechanical ventilation. For example, in cases whereby you suspect that there is atelectasis, and cases whereby you put patient on positive pressure ventilation, there's possible complications such as pneumothorax, or in cases whereby you suspect a super infection. Và trong nhóm bệnh nhân mà thở máy thì chúng ta cũng có thể sử dụng siêu âm để theo dõi, phát hiện các biến chứng của thông khí nhân tạo, chẳng hạn như là bệnh nhân có bội nhiễm phổi hay không, bệnh nhân có bị xẹp phổi hay không, và đặc biệt là bệnh nhân có bị chấn thương phổi để gây nên cái tình trạng mà tràn khí màng phổi hay không. And of course, you can use it in weaning of mechanical ventilation, looking at the readiness before you do a weaning, before you do something like a SBT, looking at the heart physiology, and of course, prediction for weaning failure. For example, a patient who suspect pulmonary edema. And of course, in this type of procedure, you might need to add up things like probably a bit on the musculoskeletal ultrasound, looking at the diaphragm. Thì một trong những cái vấn đề mà siêu âm có thể sử dụng được trong cái đánh giá bệnh nhân có khả năng cai máy thở được hay không, thì chúng ta đánh giá thử bệnh nhân có sẵn sàng hay chưa trước khi mà chúng ta sử dụng cái nghiệm pháp thở tự nhiên. Chúng ta cũng có thể đánh giá cái bệnh nhân này có khả năng rút nội khí quản được hay không bằng cách chúng ta siêu âm đánh giá cái mức độ của phù phổi, chúng ta đánh giá cái chức năng của tim, và thậm chí chúng ta có thể sử dụng để đánh giá cái độ dày cũng như là cái sức của cơ hoành. The other usage of focus in COVID-19 possible usage is kind of advanced, whereby we can look at the secondary organ dysfunction in terms of diagnosis. For example, in a patient we suspect there is an intra-abdominal complication, in patient with AKI
In these type of cases, you need to use the advanced usage. For example, you need to do a hepatic vein Doppler, and of course, even a portal vein Doppler. Một cách sử dụng nữa này, cái này không phải là cái siêu âm cơ bản, mà chúng ta phải sử dụng siêu âm nâng cao một chút để mà đánh giá cái rối loạn chức năng cơ quan thứ phát, ví dụ như là do cái tổn thương thận cấp hoặc là những cái biến chứng ở trong phổi. Thì lúc này chúng ta không đơn thuần là chỉ sử dụng 2D hoặc là sử dụng cái Doppler bình thường, mà đôi khi chúng ta cần phải sử dụng Doppler để đánh giá cái tĩnh mạch gan hoặc là tĩnh mạch cửa. The other potential usage is using the transcranial Doppler, and we can also use this focus to look at the optic nerve sheath diameter in patient we suspect there's a stroke, and of course in patient that mechanically ventilated, we want to do a neuro monitoring. Một trong những cái siêu âm mà nâng cao chúng ta có thể sử dụng được là trong cái đánh giá về đột quỵ, thì có thể chúng ta làm siêu âm để đánh giá lại cái vùng trong cái đáy mắt, chúng ta coi thử cái thần kinh thị nó như thế nào, thì cái đó là một cái siêu âm nâng cao rồi. And last, I think this is probably benefit for Asian country, especially Malaysia, probably Vietnam, whereby we can use it in a tele ultrasound as a guidance, as a second opinion and remote training. Thì một cái chức năng nữa của siêu âm thì có thể nó rất là quan trọng đối với các nước châu Á, ví dụ như là Malaysia và Việt Nam, thì chúng ta có thể sử dụng siêu âm để mà hội chẩn với các vùng ở xa, và từ đó chúng ta đưa ra cái ý kiến để chẩn đoán cũng như điều trị, kết nối những cái vùng khác nhau với nhau. So in this session, I will choose few of these applications due to the time constraint, and I will choose which is the most commonest usage of this focus in managing COVID. Do thời gian có hạn cho nên chúng tôi chỉ tập trung một số cái gọi là sử dụng của siêu âm, và đặc biệt là tập trung vào những cái ứng dụng nào mà chúng ta sử dụng cho bệnh nhân COVID-19. So we know that based on evidence, lung ultrasound is more accurate than chest X-ray in diagnosing respiratory condition. For example, in institutional disease, in pneumonia, and of course, a lot of evidence now looking at the COVID-19 pneumonia, comparing with chest X-ray, and there's a lot of good agreement in terms of study looking at the agreement between lung ultrasound and CT in recognizing a lung pathology and even its severity. Thì chúng ta biết là dựa vào cái y học bằng chứng, thì chúng ta biết cái siêu âm phổi nó chính xác hơn cái chụp phim phổi trong chẩn đoán cái bệnh lý của hô hấp. Thì ví dụ như về bệnh lý của cái nhu mô phổi, mô kẽ và trong viêm phổi, và đặc biệt là gần đây thì trong bệnh nhân COVID-19 thì so sánh với chụp X-quang phổi thì siêu âm nó tốt hơn, và đặc biệt là siêu âm phổi nó đồng nhất, như cái chẩn đoán của siêu âm phổi nó tương đối là thống nhất với lại cái kết quả trên siêu âm tim, trên CT, trong cái việc mà chúng ta biết được những cái bệnh nhân, chẩn đoán những cái bệnh lý về phổi cũng như là đánh giá cái mức độ, thì siêu âm và CT nó có cái điểm tương đồng rất là cao. This is a good example of usage, possible usage. This is just a conceptual framework how to use ultrasound as a triage in our field hospital, in emergency department, even in a critical case area, whereby we actually need to use a history, a lung ultrasound, a focus, and even the other modalities, diagnostic modalities, such as ECG, even biochemistry, and also ABG. Thì đây là cái lưu đồ mà chúng tôi sử dụng ở trong một số cái bệnh viện ở cái vùng của chúng tôi. Thì dĩ nhiên là để mà đánh giá được thì chúng ta cần phải có cái bệnh sử của bệnh nhân. Chúng ta sử dụng siêu âm
siêu âm phổi, siêu âm focus, ví dụ như là siêu âm về tim, về cái tĩnh mạch chủ dưới. Dĩ nhiên chúng ta có thể kết hợp với lại một số cái phương thức đánh giá khác như là điện tim hoặc là sinh hóa, và thậm chí là chúng ta phải dùng cái khí máu nữa. Thì kết hợp tất cả những cái thông tin đó, chúng ta đưa ra một cái lưu đồ như thế này. And of course, when we talk about integrated this clinical with ultrasound for triage, this is actually three major components. We can use focus for etiology assessment using all these parameters. We can look at the severity, we can assess the severity, looking at all the vital, including the breathing pattern, etc., plus lung ultrasound and focus, plus DVT finding. And the most important thing, when we do a field hospital or for COVID-19, all these parameters can help us in terms of cohorting patient. Thì chúng ta thấy rằng ở đây á, là cái vai trò của siêu âm. Thì với đầu tiên là chúng ta chẩn đoán cái nguyên nhân, thứ hai nữa là chúng ta chẩn đoán cái mức độ bệnh nặng, và cái thứ ba là chúng ta có thể phân loại bệnh nhân nào, tập trung bệnh nhân nào vào trong một cái nhóm. Ví dụ như cái nhóm bệnh nhân đó là có nguy cơ bị COVID, thì sử dụng siêu âm cộng với một số cái phương thức mà chúng tôi vừa trình bày đó, thì chúng ta có thể đánh giá được cái nguyên nhân, đánh giá được mức độ nặng và coi thử cái nhóm bệnh nhân đó có nguy cơ bị nhiễm SARS-CoV hay không, để mà chúng ta phân luồng bệnh nhân một cách phù hợp. So the other important thing that when we talk about usage of lung ultrasound in COVID is to look into the sono anatomy, whereby we need to able to differentiate between what is normal and what is abnormal. In this patient, this is our patient that presented with a positive COVID-19 test, PCR. And if you can see at this chest X-ray on the left lower zone, this is actually what you see in the lung ultrasound. And this is what we call a hepatization or tissue-like pattern in lung consolidation in pneumonia, for example, in COVID-19. Thì cái sử dụng cái siêu âm thì chúng ta, cái điều quan trọng là chúng ta phải biết được cái mối tương quan giữa là siêu âm và cái giải phẫu. Chúng ta biết được cái mối tương quan đó để mà chúng ta có thể chẩn đoán được. Ví dụ như ở đây là một cái bệnh nhân nghi ngờ COVID-19, thì chúng ta thấy ở cái phần dưới của phổi trái chúng ta thấy có một cái sự thâm nhiễm đây. Và cái hình ảnh này khi mà chúng tôi siêu âm thì chúng ta thấy cái hình đông đặc như thế này. Thì cái hình đông đặc này chúng ta gọi đó là cái hiện tượng mà gan hóa phổi. Có nghĩa là cái phổi đó bây giờ nó không còn lại là trống khí nữa, mà nó bị đông đặc như là cái nhu mô của gan. I will discuss in detail each of the findings of what we see in this video after this. Sau đó thì chúng ta sẽ phân tích sâu hơn từng cái biểu hiện của cái biểu hiện của siêu âm này. This is another finding that we see a lot in patients with COVID-19. The one on the left, what you see here is what we call subpleural consolidation. And if you look carefully, just look at my cursor. This is pleural line. Okay? You can see the irregularity in terms of pleural surface. Thì cái hình phía bên trái này là cái hình mà chúng ta thường gặp nhất ở trong bệnh nhân COVID-19. Thì đây là cái biểu hiện chúng ta thường nói là cái vùng đông đặc ngay dưới cái màng phổi. Thì nhìn vào cái con trỏ của tôi đó, thì các bạn đã thấy cái vùng đó nó rất là xô xảm, có nghĩa là cái bờ nó hoàn toàn nó không còn đều đặn nữa, mà nó rất là mấp mô. So this is the finding that I mentioned earlier. This is how to differentiate between consolidation with other features that we see in lung ultrasound. This is what we call the air bronchogram. In some of the article, they determine it as a bronchoaerogram. So if you look carefully, just watch at my cursor,
you see the hyperaquic structure that appear and disappear after each inspiration. This is what we call a bronchogram. Và chúng ta thấy là cái vùng này, đây chúng ta gọi là cái biểu hiện của cái cây ứ khí, cây phế quản đó. Thì do cái phổi nó bị đông đặc và nó ứ khí ở trong cái cây phế quản chúng ta thấy được, thì chúng ta thấy là cái hình tăng âm hoặc là hình thay đổi cái cản âm á, sau mỗi lần mà bệnh nhân hít vào chúng ta sẽ thấy cái mức độ cản âm nó thay đổi theo cái hô hấp của bệnh nhân. Thì đó là cái hình ảnh mà đã điển hình của cái cây phế quản mà có ứ khí. Can you see the hyperaquic artifact that appear during inspiration in this cursor? This is what we call a bronchogram, and it is actually seen in almost all patients with lung consolidation. Thì đây là cái hình mà chúng ta thấy có tăng âm đây, và nó thay đổi cái mức độ của nó theo từng cái nhịp thở bệnh nhân. Thì hầu như đây là cái biểu hiện mà chúng ta luôn luôn gặp ở những cái bệnh nhân mà có đông đặc phổi. The other features that we might see in a consolidation is what we call fluid bronchogram, which is a kind of echogenic, and it is built because the fluid that remain in the segmental bronchi. You can see here there is a bronchogram, the hyperaquic, and you might see something which is kind of hypoaquic black color. That is what we call fluid bronchogram. Thì cái phần mà tăng âm màu sáng đó là cái do khí. Còn một cái biểu hiện nữa mà chúng ta có thể gặp ở trong cái đông đặc phổi là cái hình ảnh gọi là ứ dịch ở trong cái cây phế quản. Thì chúng ta thấy cái ứ dịch đó, bên cạnh những cái vùng sáng đó chúng ta thấy có những cái vùng màu tối, tròn tròn vùng màu tối đó, đó là cái phần mà bị ứ dịch. Now we understand how the lung consolidation look like. The other thing that we can use this knowledge is to differentiate whether there is a pneumonia and whether there is a pulmonary infarct. This based on this article published by Matthias Chihab. Thì như vậy là những cái đặc trưng mà chúng tôi vừa trình bày đó thì chúng ta có thể sử dụng để mà phân biệt giữa một cái đông đặc do viêm phổi hay là một cái nhồi máu phổi. Thì đây là cái hình ảnh mà từ cái bài báo này. If you look back into this slide, on your left, this is a pneumonia. And because pneumonia is an inflammatory process, you see a vessels that enter into the consolidation. This is in pulmonary infarct due to pulmonary embolism. You see a consolidation here, but you can't see the vascularity enter into consolidation. There is an acute termination. I repeat, acute termination of vascularity before it enter into this consolidation. So this is a pulmonary infarct secondary to pulmonary embolism. Chúng ta thấy là quay trở lại cái hình bên trái thì đây là cái vùng mà đông đặc phổi. Thì cho dù vì nó đông đặc nhưng mà cái cấu trúc của nó vẫn không có bị hoại tử. Do vậy vẫn có mạch máu đi vào trong cái vùng đông đặc như thế này. Chúng ta thấy mạch máu đi vào. Tuy nhiên ở cái vùng này nó không phải là cái vùng đông đặc mà nó là cái vùng hoại tử, cái vùng nhồi máu phổi sau khi mà bị thuyên tắc phổi. Do vậy cái mạch máu này nó bị tắc một cách rất là đột ngột mà nó không đi vào trong cái vùng mà chúng ta thấy là cái vùng bị thay đổi đó, cái vùng bị bệnh lý đó, thì mạch máu nó không đi vào, nó khác về phía bên trái. This knowledge might be important for us to differentiate between these two etiology. For example, in this case. So we can see this is our own patient that was ventilated by us, and based on the focus echo, we suspect patient having a pulmonary embolism. We proceed with CT lung, CTPA, and we found this is a subpleural consolidation pulmonary infarct, and this is how pulmonary infarct look like in lung ultrasound, right? So you can see clearly here
we put in a color Doppler, there's hardly any vascularity that enter into this consolidation. And you see a subpleural consolidation. Và chúng ta thấy là cái bệnh nhân này là một cái bệnh nhân của chúng tôi. Và khi chúng tôi thông khí thì sau đó mới nghi ngờ một cái nhồi thuyên tắc phổi cấp. Và chúng ta chụp CT thì chúng ta thấy cái vùng ở ngay sát dưới phổi, dưới cái màng phổi. Cái vùng này có thể diễn nhầm với lại viêm phổi. Và chúng ta có thể quay trở lại, chúng ta bỏ cái siêu âm và chúng ta bỏ cái màu vào thì hầu như là trong này chúng ta không thấy cái mạch máu gì, nằm phía dưới này chúng ta không thấy mạch máu gì, thì có thể đó là cái biểu hiện rõ của cái nhồi máu phổi. So that's the reason why before we start venture into using lung ultrasound, there's a few basic fundamental concept or step that we need to take into consideration. Number one, you need to have some form of a standardized report whereby we can do, when we do a comprehensive examination, we can communicate with other clinicians about patient lung condition, whether it's improved or not improved. And lung ultrasound, especially in COVID, should be a serial comparison and serial monitoring, not just one lung ultrasound and be used until patient is actually started on any treatment. Như vậy thì để mà sử dụng được cái siêu âm phổi, siêu âm ở trong bệnh nhân COVID một cách hiệu quả thì chúng ta phải có những cái quy định gọi là những cái bước căn bản. Thì những bước căn bản này phải đảm bảo thì sau đó chúng ta mới không có bị nhầm lẫn. Cái thứ nhất là chúng ta cần phải có một cái bảng siêu âm chuẩn hóa, ở trong đó những cái vùng nào siêu âm chúng ta phải quy định thống nhất và cái bảng kết quả đó chúng ta phải ghi đầy đủ. Cái thứ hai nữa là cái siêu âm ở trong COVID không phải là siêu âm một lần mà chúng ta siêu âm theo nhiều lần để mà chúng ta so sánh với những cái lần này với những lần trước đó và chúng ta theo dõi cái đáp ứng của bệnh nhân. And majority of time when we want to use a lung ultrasound in COVID patient, what we want to determine is the lung aeration. Thì cái quan trọng là trong siêu âm tim, siêu âm phổi thì chúng ta cần phải coi, đánh giá được cái gọi là cái không khí của phổi ở trong cái vùng phổi đó. And in order to do that, basic concept fundamental of lung ultrasound in supine, identify the bad sign, and the most important thing, if you ask me, especially for beginner, you need to identify the diaphragm. Thì có một số cái quy định mà chúng ta phải tuân thủ. Cái thứ nhất là bệnh nhân phải nằm ngửa. Cái thứ hai nữa là chúng ta phải tập làm sao đó, siêu âm làm sao đó ở cái giang sườn để mà chúng ta thấy cho được cái hình ảnh của con dơi. Và cái thứ ba nữa là với những người mới bắt đầu, để mà khỏi lẫn lộn thì chúng ta phải tập làm sao đó phát hiện, phân biệt được đâu là cái cơ hoành và đâu là phổi, để từ đó chúng ta mới có những cái siêu âm nâng cao hơn. Why diaphragm is very important? Because if you're not careful enough, you're going to see a liver, and if you don't identify the diaphragm, you will say this a hypertization. So it's very important to identify where's diaphragm and to actually differentiate whether there's really an hypertization or what you saw in the lung ultrasound is actually a liver. Vì sao cái việc xác định, phát hiện và xác định được đâu là cái cơ hoành nó quan trọng là bởi vì cái cơ hoành là nó cách cái phổi và cái gan. Và nếu như tình cờ chúng ta không phát hiện được cái cơ hoành mà chúng ta đưa vào, chúng ta siêu âm thì chúng ta phát hiện được một cấu trúc đông đặc thì chúng ta không biết đó là gan hay là phổi hóa gan, gan hóa phổi. Như vậy một cái cấu trúc đó chúng ta thấy và chúng ta nghĩ là cái này có thể là biểu hiện của gan hóa phổi, có nghĩa là viêm phổi, nhưng không phải, cái đó có thể là do gan. Do vậy để mà phân biệt được thì chúng ta cần phải xác định được đâu là cơ hoành. Especially in COVID-19, that is on mechanical ventilated, whereby normally lung consolidation is found predominantly independent or dorsal lung region.
Và đặc biệt là với những cái bệnh nhân mà COVID á, thì chúng ta biết là cái đông đặc đó nó thường là nằm ở cái vùng gọi là vùng phổi phụ thuộc, thì thường là nó nằm ở phía dưới, và đặc biệt là nằm ngay cái vùng có thể lẫn lộn với gan nếu như chúng ta không phát hiện được đâu là cơ hoành. The fourth step, which is kind of important in terms of communication between clinician to another clinician, is to determine the anatomical landmark. This is a simple way to do it, whereby we divide our hemithorax, patient hemithorax, into anterior, lateral, and posterior, and superior, and inferior. Thì như vậy là để mà các bác sĩ lâm sàng trao đổi với nhau một cách thống nhất, không có bị lầm lẫn giữa vùng này với vùng kia, thì chúng ta chia các một phần nửa cái phổi ra thành các vùng như sau. Chúng ta sử dụng 2 đường dọc và 3 đường ngang để chúng ta có được là cái phần trước, phần bên và phần sau. Và với cái đường 3 cái đường giữa này thì chúng ta có thể chia ra trên và dưới. Như vậy là chúng ta có trước trên, trước dưới, bên trên bên dưới và sau trên sau dưới. A common mistake that I've seen in using lung ultrasound, especially in COVID, is just stated, for example, lung consolidation seen, without stated where exactly the consolidation seen. This is make the communication between one clinician to the other clinician difficult. Thì cái một trong những cái mà tôi nghĩ là cái sai lầm đó là đôi khi chúng ta chỉ đưa cái đầu dò vào và chúng ta siêu âm, chúng ta nói là có đông đặc phổi, nhưng mà chúng ta không nói được là có đông đặc phổi ở cái vùng nào. Cho nên cái việc như vậy là cái trao đổi thông tin giữa các bác sĩ lâm sàng sẽ rất là khó khăn và nhầm lẫn. I just share to you how we document our lung ultrasound, especially in patients that presented to us with respiratory distress. In this lecture in particular, in a COVID-19 patient. So as I mentioned earlier, we divide into anterior, lateral, posterior, superior, and inferior. This based on article that published by Bohemat in the Blue Journal in 2011. Thì đây là cái chỗ chúng tôi ở cái bệnh viện ở của chúng tôi đang sử dụng. Thì cách chúng tôi chia là như vậy, dựa vào cái bài báo của Bohemat này thì chúng tôi chia ra thành phần trên, phần dưới, trên dưới và trước, rồi trước đây, rồi bên và sau đây, cho phía bên phải và phía bên trái cũng như vậy. And this is how we do it. We have this numbering. Normal will be 0. Well separated B line will be 1. A kind of coalescent B line, 2. Consolidation will be 3. Example. This is a 0, where you see a presence of horizontal article A line beyond the pleural line, which is a normal pulmonary aeration like this. We just see the A line. This is 0. Score as 0. Thì như vậy là với mỗi cái vùng chia ra như vậy thì chúng ta sẽ có tính điểm là nếu như phổi hoàn toàn bình thường cái đường A chúng ta đến là 0. Nếu như có một đường B hoặc là cái đường B đó nó phân cách với nhau một cách rõ ràng thì chúng ta có 1 điểm. Nếu cái đường B mà nó hòa nhập với nhau, nó chồng lấn lên nhau thì có 2 điểm. Và cuối cùng là chúng ta thấy được cái đông đặc phổi thì chúng ta có 3 điểm. 3 điểm như vậy mà nhân lên cho 12 vùng thì chúng ta có 36 điểm là tối đa. Thì ở đây là một cái ví dụ ở một cái vùng phổi và chúng ta thấy có cái đường A với cái mũi tên đó thì chúng ta thấy là đường A rất rõ, cho nên nó là 0 điểm, là bình thường. This is score 1, where you can see a presence of multiple well separated vertical B line. Thì đây là cái điểm chúng ta tính là bằng 1 là bởi vì có một số cái đường B nó vuông góc với lại cái màng phổi, và những cái đường B này nó phân cách nhau rất là rõ, nó không có hòa trộn với nhau. And this is a score 2, whereby you see the B line now it become coalescent. Thì đây là điểm là chúng ta tính 2 điểm là bởi vì ở cái vùng phổi đó chúng ta có các đường B nó hòa trộn lẫn với nhau, tức là nó đường B nó rất là nhiều.
và nó không phân biệt với nhau. And this is number 3. Okay, you put a score 3 where you start seeing a lung consolidation. Và đây là điểm thì chúng ta cho là 3 điểm, là bởi vì ở đó chúng ta sẽ thấy được cái đông đặc phổi một cách rất là rõ ràng. So if I can summarize, we have 0, which is normal. We have 1, which is you see a well-separated kind of B line. 2, you see a B line that collapses. And 3, where you start seeing a lung consolidation. So we just put it in our documentation. So it's easy for us to communicate. Như vậy là trên cái bảng kết quả đó chúng ta có sẵn cái hình này rồi và có từng cái vùng như vậy. Thì chúng ta chỉ cần cho điểm. Ví dụ như là bình thường chúng ta cho 0 điểm. Nếu có đường B mà phân cách nhau thì chúng ta cho 1 điểmในcái vùng đó. Nếu cái vùng khác nó có đường B mà hòa trộn với nhau chúng ta cho 2 điểm. Và nếu một cái vùng nào đó bên dưới nếu mà có cái đông đặc phổi thì chúng ta cho 3 điểm. Như vậy là cái tính điểm trên cái vùng đó rất là dễ dàng. There's a lot of evidence that using this kind of scoring is correlate well even with the CT scan. Thì có rất nhiều cái bài báo, có rất nhiều bằng chứng nó cho thấy là cái cách tính điểm như chúng tôi vừa trình bày đó thì nó có mối tương quan rất là tốt với lại chụp CT ngực. The other usage of this scoring is to score the Re-Aeration Score, to score whether the lung is actually improved with each of these procedure. For example, a lung recruitment. I give an example. This, let's say you saw a patient with this consolidation with a zip PIP 0, and you increase the PIP to 16, and you see from consolidation straight away goes to the A line. So you give a 0.5 point. Một cái vai trò quan trọng của siêu âm trong cái hướng dẫn cũng như là trong đánh giá cái thông khí nhân tạo thì chúng ta thấy là chúng ta dùng cái siêu âm để mình đánh giá sự tái huy động phế nang. Ví dụ như ở đây là một cái vùng phổi bị đông đặc và với cái PIP bằng 0 chúng ta gọi là zip đó thì chúng ta thấy cái vùng phổi đông đặc. Nếu như giờ chúng ta cho tăng cái PIP lên, cái áp lực đường thở áp lực dương cuối kỳ thở ra đó lên từ 0 lên 16 cm nước thì chúng ta thấy rõ ràng là bắt đầu nó sẽ thay đổi từ cái hai đường B nó dính nhau, sau đó đường B tách ra và cuối cùng là ra cái đường A hoàn toàn. Thì như vậy là chúng ta có đến 5 điểm. And this is another example whereby we can use it to look at the improvement of lung aeration using this global lung ultrasound score. Thì đây là một cách khác chúng ta sử dụng cái siêu âm phổi cũng như là toàn thể để mà chúng ta đánh giá cái thông khí phổi, tái thông khí phổi như thế nào. And of course, an increase in score indicate an increase in aeration. Như vậy là cái điểm nó càng cao, theo chúng ta thấy là điểm nó càng cao thì cái khả năng mà gọi là tái huy động phế nang nó càng tốt. The other usage of this lung ultrasound is to look at the possible phenotype as mentioned by Gattinoni. This example in patient that presented and the lung ultrasound consistent with the phenotype L, which is need a low PIP and high compliant lung. Chúng ta biết là cái Gattinoni đã đưa ra hai cái hình thức gọi là của phổi ở trong COVID, tức là tiếp H và tiếp L. Thì chúng ta thấy ở đây là tiếp L là cái tiếp mà nó sẽ có cái dạng năng phổi tốt, và ở đây chúng ta thấy là tiếp L. Another example in patient that presented which lung ultrasound consistent with the phenotype H that requires high PIP and low compliant lung.
what you can see is a correlation kind of B line, and on the posterior part you see a consolidation. This determine very severe lung pathology. Thì theo Catinoni thì cái tiếp H đó là cái tiếp mà ARDS nặng đó, lúc đó chúng ta sẽ thấy là cái phổi nó cái giãn nang rất là kém, tức là cái phế nang này nó bị xẹp rất là nhiều. Thì lúc đó chúng ta siêu âm, chúng ta thấy cái đường B này nó trộn lẫn với nhau rất là nhiều, hầu như là toàn bộ cái khoảng giang sườn này đều là đường B hết. We can use lung ultrasound in terms of monitoring COVID patient. For example, this is cases that we saw post-extubation presented with post-extubation, and we noted patient is having acute pulmonary edema soon after post-extubation. And we can use lung ultrasound to look at the effectiveness of our treatment. This is before we start patient on any treatment. You see a correlation kind of B line. This is after treatment, whereby we start patient on nitrate and diuretic and CPAP. You see there's an improvement in lung ultrasound. Thì cái siêu âm cũng giúp chúng ta theo dõi cái diễn tiến của bệnh nhân. Ví dụ như ở đây là một bệnh nhân được đặt nội khí quản, sau đó chúng ta rút nội khí quản, thì ngay lập tức sau rút nội khí quản thì bệnh nhân biểu hiện của một cái phù phổi. Thì chúng ta thấy ở đây trước khi chúng ta điều trị thì chúng ta siêu âm thấy là cái đường B này nó coi như là nó chồng lấn với nhau hết luôn cả cái khoảng giang sườn. Sau đó chúng ta cho bệnh nhân dùng nitrat, chúng ta dùng CPAP và chúng ta dùng lợi tiểu, thì các đường B này nó không còn hòa trộn với nhau nhiều nữa mà nó tách nhau ra. Tức là nếu như từ cái điểm 2 thì nó sẽ trở về cái điểm 1. And there is evidence to show that lung ultrasound allow the diagnosis of winning induced pulmonary edema with the sensitivity and specificity is almost 88%. Thì chúng ta biết là cái một trong những nhóm bệnh nhân mà sau khi chúng ta thở thông khí và chúng ta bắt đầu chuẩn bị mà rút nội khí quản thì bệnh nhân sẽ có biểu hiện của WIPO, tức là cái phù phổi mà do chúng ta cai máy thở. Thì khi đó chúng ta có thể sử dụng siêu âm phổi để mà tiên lượng được cái tình trạng này, và nó rất là tốt. I'm sure most of us read this article that was published somewhere last year regarding the new finding in lung ultrasound in COVID-19. Đây là cái bài báo được công bố vào mùa hè năm ngoái, mà khi mà cái đại dịch nó phát triển ở cái châu Âu nhiều, thì đây là một số cái biểu hiện mới mà chúng ta phát hiện ở bệnh nhân COVID. And what is interesting part of this article is a new terminology, a new finding that described by Boccelli as a light beam. Thì ở đây chúng ta thấy là một trong những cái biểu hiện mới, một cái từ mới chúng ta gọi là cái đèn pha giống như là cái tia sáng đó. Thì chúng ta thấy rõ ràng là nó có cái đường B, nhưng mà những đường B này nó sáng chóp chói lên đây. Thì đây là cái thuật ngữ mới mà chúng ta mới sử dụng, mới phát hiện và mới sử dụng ở trong cái thời đại COVID. And to illustrate better this finding, I just want you to differentiate between the right side of the screen. This is a typical correlation B line. You see it move with inspiration and expiration, but you see this correlation kind of B line is a kind of on and off appearance with inspiration. That's why they make this finding is more interesting, and they call it differently as a B-line light beam. Chúng ta thấy rằng nếu như chúng ta quay trở lại cái hình trước ở bệnh nhân mà không phải là COVID, thì nếu như là chúng ta có cái đường B mà nó dính nhau, nó hòa trộn với nhau, thì cho dù đó là thì thở ra hay là thì hít vào, thì cái đường B này nó luôn luôn là hiện diện. Tuy nhiên trong bệnh nhân COVID này chúng ta sẽ thấy là tùy theo cái
cái pha thở ra thở vào mà chúng ta thấy cái đường B này nó xuất hiện hoặc là nó tắt đi, thì giống như là cái đèn pha bấm đi bấm xuống như vậy. And according to the author, this is the early appearance of ground glass. And I personally think we see this a lot in patients that presented to us in early phase of COVID-19. Thì theo cái nhóm tác giả này thì người ta nói rằng đây là những cái biểu hiện sớm của cái hình ảnh mà trên CT chúng ta gọi là hình ảnh kính mài đó, hoặc là hình ảnh lát đá vỉa hè đó. Thì đây là hình ảnh sớm là của cái COVID luôn. The other usage is this focus in terms of cardiovascular assessment. Một cái ứng dụng quan trọng nữa là chúng ta sẽ sử dụng siêu âm trong cái đánh giá về chức năng giải phẫu và chức năng tim mạch. And we know that when we talk about hemodynamic failure in COVID-19, there's a multifactorial. We need to look at the vasodilatory effect, the vasophagia, the LV and RV failure, and also a microcirculation dysfunction in COVID-19. Thì khi mà trong bệnh nhân COVID chúng ta nói đến cái sự suy biến về cái huyết động, thì chúng ta phải coi lại, đánh giá lại là cái mạch của bệnh nhân có bị liệt mạch hay không, coi thử là cái chức năng thất phải và thất trái nó có bị suy hay không, và đặc biệt là chúng ta phải đánh giá cho được, chúng ta cần phải đánh giá thêm cái vi tuần hoàn nữa. Thì tất cả những cái yếu tố này nó sẽ góp phần làm cho cái huyết động của bệnh nhân nó bị suy sụp. And the question that we need to ask ourselves, whether the COVID-19 patient have a different characteristic as compared to sepsis per se. Cái câu hỏi chúng ta đặt ra là liệu cái biểu hiện ở trong COVID-19 đó nó có khác với lại biểu hiện ở trong nhiễm khuẩn huyết gọi là thông thường hay không? And of course, the phenomenon, the appearance of LV failure in COVID-19. Thì chúng ta nói về cái biểu hiện của cái suy thất trái trước. This is the study published by a group of researchers last year based on their experience in Wuhan, China, whereby the most interesting part that I want to share with you, those with a cardiac injury, they have less in terms of survival rate as compared those without cardiac injury. Thì đây là cái bài báo mà các bạn thấy là nó công bố rất là sớm vào tháng 3 năm 2020 ở trên một cái nhóm bệnh nhân ở Vũ Hán, Trung Quốc. Thì đây là cái hình quan trọng nhất. Thì các bạn thấy ở đây là cái nhóm mà không có tổn thương tim thì cái gọi là sống cồn của nó rất là cao, trong khi nhóm có tổn thương tim thì sống cồn nó hạ thấp rất là rõ. This indicates the challenge in managing COVID-19, and number two, the importance of cardiovascular assessment early in patient presented with COVID-19. Cái hình này nó cho chúng ta thấy là cái thử thách, cái khó khăn trong cái điều trị bệnh nhân COVID là bởi vì nó có cái cấu phần tim mạch trong đó nữa, và nó cũng nhấn mạnh một điều là chúng ta cần phải phát hiện sớm những cái chấn thương, cái tổn thương của tim ở bệnh nhân COVID. And surprisingly, when we talk about hemodynamic profile in patient COVID-19 that presented to us in shock as compared to sepsis per se, the ejection friction and the cardiac index is almost normal, most of them. Thì chúng ta thấy là với cái bệnh nhân mà đi vào chúng ta nhập viện với cái kiểu hình của sốc mà không phải là nhiễm khuẩn huyết, thì hầu như là cái EF, cái phân suất tống máu của thất trái nó gần như là bình thường. So in 50%, this is based on this article published by Ciccone. They found almost half of COVID patients, the echocardiographic finding is normal, even in most half of them,
the left ventricle ejection fraction is not affected. Thì đây là cái nghiên cứu của Chenoni, thì chúng ta thấy là người ta kết luận là rõ ràng là cái siêu âm tim á, người ta thấy cái tim nó ít bị, tức là trên siêu âm chúng ta thấy ít có ảnh hưởng, và đặc biệt là một nửa trong số đó là có cái EF nó bình thường. And those with RV dysfunction seem more likely to associated with increase in mortality. Và cái quan trọng là cái rối loạn chức năng thất phải á, thì nó mới có cái liên quan đến cái tỷ lệ tử vong tăng cao. So that's why it is important for us to understand the hemodynamic consideration in COVID. Chính cái điều đó là cái vấn đề quan trọng, chúng ta cần phải coi lại, xem xét lại những cái vấn đề liên quan đến huyết động ở bệnh nhân COVID-19. And the basic of stress volume, unstressed volume, whereby stress volume, we create what we call a mean systemic filling pressure that push all the blood from the aorta into the superior and inferior vena cava. And the second terminology that we use a lot in this lecture is a venous return gradient. So two things, mean systemic filling pressure and venous return gradient. Thì chúng ta biết rằng trong cái khái niệm cơ bản về huyết động học, thì chúng ta trong một cái bình chứa hoặc là trong một cái mạch máu đi, thì chúng ta sẽ có một cái thể tích. Thì trong đó cái thể tích nó sẽ chia làm hai, một là cái thể tích nó hiện diện nhưng mà nó không tạo nên có áp lực nào. Còn cái thể tích phía trên đó, khi mà chúng ta thêm vào thì chính cái thể tích đó nó sẽ tạo nên một cái áp lực và chúng ta gọi là stress volume, còn dưới này là non-stress volume. Vậy thì chính cái này đó, nó sẽ tạo nên được cái áp lực đổ đầy trung bình hệ thống. Và chúng ta có khái niệm này, là cái khái niệm này là cơ bản. Và thêm một cái khái niệm thứ hai nữa là cái trên áp của cái hồi lưu tĩnh mạch. Đó là hai cái khái niệm chúng ta cần nắm. And the other thing that very important in understanding how the hemodynamic in COVID-19 patient is to look into this simple Frank-Starling curve, which is we need to consider the venous return curve. When we give fluid, what we want is we want to increase the mean systemic filling pressure. Thì đây là cái đường cong Frank-Starling, cũng là một cái khái niệm cơ bản và cực kỳ quan trọng trong cái việc chúng ta hiểu được cái huyết động ở bệnh nhân. Thì khi mà chúng ta đưa dịch vào thì chúng ta muốn từ cái đường cong này gọi là đường cong của hồi lưu tĩnh mạch này, khi chúng ta đưa dịch vào thì cái mong muốn của chúng ta là làm sao đó chúng ta tăng được cái áp lực đổ đầy trung bình của hệ thống từ cái số 5 chúng ta tăng lên gần số 10 đây. Là cái hình của bác sĩ Adi chỉ đó. But unfortunately, the cases that we see, those presented to us with the severe COVID, they are elderly, they have limited in terms of cardiac function. Có điều đáng tiếc là bệnh nhân khi mà vào với chúng ta, bệnh nhân COVID, thì nó không phải là ở cái đường cong bình thường, đường cong Frank-Starling bình thường nữa, mà nó là cái đường cong ở bên dưới cái đường cong màu xanh đó. And this type of patient, any increase extra fluid that you give to patient, we're not going to increase any cardiac output or increase any venous return. Và như vậy với bệnh nhân này thì chúng ta đổ dịch, tức là chúng ta sẽ có vòng tròn màu đỏ trước đó, cái màu đỏ trước đó, và chúng ta có đổ dịch nhiều đi nữa thì chúng ta chỉ làm tăng cái áp lực của nhĩ phải thôi, mà chúng ta không làm tăng cái áp lực đổ đầy hệ thống trung bình, tức là chúng ta không làm tăng cái cung lượng tim. Và chúng ta thấy cái cung lượng tim là cái đường cong Starling đó, nó không có ở cái đường đi lên, mà ở đây chúng ta là thấy cái đường đi ngang như vậy, là chúng ta đổ dịch vào, cung lượng tim không tăng. This make the recommendation by the new sepsis guideline of 30 ml per kilogram in 3 hours is dangerous. Thì như vậy là cái việc mà chúng ta cái ứng dụng cái guideline mà đổ dịch 30 ml trong 30 phút
thì cái điều đó nó không có ứng dụng được ở trong này, nó không có tác dụng. And the measures to use the CVP as an indicator for the adequacy of fluid is another dangerous way to look at it. Và cái việc mà chúng ta đặt CVP để mà chúng ta coi CVP thấp hay cao, coi thử có thiếu dịch hay không, thì cái việc đó là mà chúng ta thực hiện ở trong COVID-19 thì nó sai lệch và nó nguy hiểm. So if you ask me how I'm going to use focused cardiac ultrasound or basic echo in managing COVID-19, I will personalize each of these looking at the hemodynamic consideration. Number one, looking at the cardiac morphology. Number two, looking at the overall cardiac function. I use it sometimes to estimate the cardiac output. I use most of the time in a preload assessment and preload responsiveness, and sometimes we can use it in estimation of the afterload, and of course we use it a lot in the ultrasound guided procedure. Và như vậy với những cái khó khăn ở trong cái slide trước mà chúng tôi trình bày đó, vậy thì bạn hỏi nếu như chúng tôi dùng cái siêu âm tim ở trong bệnh nhân Covid thì chúng tôi sẽ làm như thế nào? Thì về mặt cá nhân tôi thì chúng tôi sẽ sử dụng theo 6 bước như thế này. Thứ nhất là chúng ta đánh giá về cái hình thái chung của cái tim. Chúng ta coi tim có đập nhanh hay không, chúng ta coi thử là có những cái nguyên nhân nào khác ngoài tim hay không. Cái thứ hai là chúng ta sẽ coi cái chức năng tổng thể của tim, coi thử chức năng bên thất trái, coi thử cái tâm trương, coi thử cái thất phải ra làm sao. Đôi khi tôi cũng sử dụng để mà ước lượng cái cung lượng tim, có thể ước lượng cái tiền tải, cái đáp ứng với dịch, đôi khi thì cũng đánh giá cái hậu tải, và đặc biệt là cái bước thứ 6 là chúng tôi sử dụng cái siêu âm để mà hướng dẫn các thủ thuật xâm lấn. Good example, the importance of looking at the overall cardiac morphology. This is a different patient with similar cardiac output, almost similar cardiac output, but different in terms of systolic function. In this patient, your bolus 30 ml per kilogram, we're not going to harm patient, but in this patient, the one below, patient will develop pulmonary edema. Thì đây là một cái ví dụ rất là quan trọng để các bạn thấy, nếu như chúng ta dùng cái thông tin cái xoan nhân chúng ta coi thì rõ ràng là ở đây cũng là cái cung lượng tim 5.3, bệnh nhân này cung lượng tim 5.2, coi như là bằng nhau. Tuy nhiên nếu chúng ta không dùng cái siêu âm mà chúng ta đánh giá thì việc bù dịch chúng ta sẽ rất là nguy hiểm. Ví dụ như ở đây chúng ta nhìn, chúng ta thấy tim co bóp rất là tốt, thì cái việc chúng ta bolus dịch nó cũng sẽ không gây nên hại một cách rõ ràng. Nhưng mà với bệnh nhân này, với cái EF nó thấp như thế này, tim nó giãn cho nên là cái cung lượng tim nó cao, mà chúng ta đổ dịch vào thì rõ ràng chúng ta sẽ làm phù phổi. And of course, the response with the 30 ml per kilogram of fluid will be different in these three examples. Dilated cardiomyopathy, patient with chronic pulmonary hypertension, even patient with hypertrophic cardiomyopathy. Thì đây là cái hình ảnh của siêu âm qua thực quản, và chúng ta thấy là 3 cái bệnh lý khác nhau. Thì nếu như chúng ta cho dịch thì chúng ta sẽ thấy khác nhau rất là rõ. Ví dụ ở đây là một bệnh nhân có bệnh cơ tim giãn, còn ở đây là bệnh nhân có cái tăng áp phổi lâu ngày cho nên cái thất phải nó giãn rất là rõ, nó dày, nó giãn rất là rõ. Và ở đây là một cái bệnh nhân có cái bệnh cơ tim phì đại mà nó gây tắc nghẽn cái đường thở, tắc nghẽn cái đường thoát. This example of usage of focused cardiac ultrasound in COVID-19 related myocarditis, both young patients that presented to us with the no comorbid, with the ECG changes and elevated in cardiac enzyme. And you can see from both of this ultrasound, there is impact in terms of cardiac function. Thì đây là một cái bệnh nhân 32 tuổi mà trước đây chúng tôi không có biết là bệnh nhân có bệnh lý bệnh nền đi kèm như thế nào, nhưng mà có thay đổi về cái điện tim, có cái men tim nó tăng và cái chức năng tim nó giảm rõ. The other usage of this focus is to look at
Preload Assessment, looking at the fluid responsiveness. But rule number one, the left ventricle must be compliant. Then only you can use this left ventricle and diastolic area variation after and before loading and based on Frank Starling curve. Thì cái quan trọng là khi mà chúng ta đánh giá cái mức độ gọi là cái đáp ứng của bù dịch hay không, thì cái chúng ta cần phải coi là cái thất trái đó nó có giãn nở tốt hay không, nó có bóp và nó có giãn nở tốt hay không, thì để chúng ta biết rằng cái chức năng tâm trương của cái thất đó như thế nào, và để chúng ta biết là cái co bóp như thế nào, để mà chúng ta dựa vào cái đường cong Frank Starling đó, chúng ta biết cái chức năng tim nó đang ở cái vùng nào của cái đường cong. Ở dưới thấp thì chúng ta đủ dịch nó lên cao, nhưng mà khi mà nó đã ở cái đường ngang rồi, ở cái pha bình nguyên rồi, thì lúc đó chúng ta đổ dịch vào thì chỉ có làm tăng cái nguy cơ bị phù phổi mà thôi. And you can use the IVC looking at the possibility of fluid responsiveness. And there's a lot of, I just give an example. This is a automated software that look at the IVC variation, and you can use this to determine the fluid responsiveness. Thì đây là một cái ví dụ về chúng ta khảo sát cái tĩnh mạch chuỗi dưới để coi thử cái kích thước cũng như là cái sự thay đổi của tĩnh mạch chuỗi dưới theo cái hô hấp. Là hô hấp đó có thể là tự thở hoặc là theo thở máy. Thì đây là một cái phần mềm tự động dùng cái AI, cho nên chúng ta thấy là nó có thể giúp cho chúng ta đánh giá được những cái biến đổi của cái tĩnh mạch chuỗi dưới để mà coi bệnh nhân này có khả năng là có đáp ứng với bù dịch hay không. But I personally think the best way to look at the fluid responsiveness is to look at the VTI, whereby this reflects the stroke volume, and of course this is more reliable and less affected by changes in intrathoracic pressure. Thì như các bạn thấy, chúng ta có thể sử dụng nhiều phương pháp khác nhau để đánh giá cái đáp ứng bù dịch, nhưng mà riêng cá nhân tôi thì tôi thích nhất là chúng ta sẽ coi cái đường thoát của thất trái đó, chúng ta đánh giá được cái đường thoát thất trái, và đặc biệt là ở khi mà các năm buồng chúng ta có thể coi được cái VTI của cái đường của cái dòng máu tống ra qua cái động mạch chủ đó, và động mạch chủ đó, để chúng ta biết được là bệnh nhân này có đáp ứng hay không, bởi vì cái này nó ít thay đổi, nó ít bị nhiễu và nó ít thay đổi cái tư thế hơn. And it is make it easier now with a lot of automated software that is actually very user friendly. What you need to do is to identify the apical 5-chamber view, put the PW cursor at the tip of the aortic valve, and what you get is this envelope, which is the VTI. And you can see the variability, whether there is a variability during inspiration and expiration. Thì với các phần mềm tự động hiện nay thì cái công việc của chúng ta sẽ nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Cái việc của chúng ta là làm sao đó cắt được mà các năm buồng đạt được cái côn trỏ, cái cửa sổ của Doppler zoom vào ở cái đường thoát thất trái đó, và chúng ta ấn nút, và trên cái màn hình thì chúng ta sẽ thấy cái màn hình màu vàng vàng đó, thì nó sẽ cho chúng ta biết được cái VTI và cái mức độ thay đổi VTI như thế nào, và cái phần mềm nó có thể tự tính cho chúng ta cái thay đổi VTI theo cái hô hấp. And the VTI variability reflect the stroke volume variability. If you see a variability, that means patient highly possible this is a fluid responsive. Vì chúng ta biết là cái VTI đó, nếu về công thức thì chúng ta có thể nhân với lại cái diện tích cái đường thoát, và diện tích đường thoát thì coi như không thay đổi. Cho nên cái VTI mà thay đổi thì có nghĩa là cái cung lượng tim nó thay đổi, và cái cung lượng tim thay đổi như vậy thì nó chứng tỏ là bệnh nhân có thể có đáp ứng với bù dịch. Just to give an example, these two cases, this is patient with a fluid responsive. You see a variability in a VTI. You see there is changes variability in IVC,
And of course, in some of you, you have this technology we call it transesophageal echocardiography. You can see a variability in superior vena cava. This is mid-esophageal bicable view. Yeah, you can see the SBC there, right? And và chúng ta thấy là với những bệnh nhân như vậy thì chúng ta, đây là một cái ví dụ, chúng ta siêu âm ở cái thành ngực dưới bụng thì chúng ta có thể thấy được cái thay đổi về cái VTI, và chúng ta có thể coi được cái tĩnh mạch chủ dưới ở đây. Còn nếu như chúng ta siêu âm qua thành ngực, siêu âm qua thực thì chúng ta có thể thấy được cái tĩnh mạch chủ trên. Ở đây là tĩnh mạch chủ trên, đây là tĩnh mạch chủ trên, để chúng ta đánh giá được cái thay đổi về cái kích thước của tĩnh mạch chủ trên và chủ dưới. And the best way to use this focus is to use it together with basic leg rising test. Thì cái việc đánh giá đáp ứng bù dịch hay không đó thì tốt nhất là chúng ta sử dụng siêu âm với lại cái test nâng chân thụ động. And of course, this is how we do it. Và đây là cách chúng tôi làm. So this is a good example. I mentioned earlier the stroke volume variation more than 12%. Normally, we consider this is a fluid responsive. This is our patient. Of course, this is a transesophageal Doppler. Then you can see this is a VTI. You can't see much of the variability in VTI. So you know after the PLR, okay, after this, you looking at this VTI, this patient might not be a fluid responsive. Và đây là cái bệnh nhân mà chúng ta làm siêu âm qua thực quản, và trên cái hình đó chúng ta thấy là cái VTI nó không có thay đổi nhiều, đó, nó hầu như nó không có thay đổi. Thì chính vì vậy mà cái bệnh nhân này không phải là một cái ứng cử viên của cái việc mà chúng ta bù dịch để làm tăng cái cung lượng tim được. Đó, hầu như là các VTI nó bằng nhau luôn. Còn ở bên dưới thì chúng ta thấy nó thay đổi nhiều hơn, cái bệnh nhân khác thay đổi nhiều hơn. Of course, you can do this with the transthoracic echocardiography using the apical 5 chamber. Thì so với lại cái bệnh nhân mà trên cái video đó thì ở dưới này chúng ta thấy khi mà nâng chân thụ động thì cái thể tích nhón bóp nó tăng từ 58 lên 77, thì rõ ràng là nó hơn 12%, thì coi như là bệnh nhân có đáp ứng với bù dịch. Thì dĩ nhiên chúng ta làm ở đây là làm qua thực quản, nhưng mà chúng ta vẫn có thể làm được ở cái bệnh trên cái siêu âm qua thành ngực. The other usage that I normally use focus cardiac ultrasound at looking at the ecodynamic parameters after vasopressor or after I started patient on inotropes. Thì một cái ứng dụng nữa của siêu âm á, trong hồi sức thì chúng ta có thể dùng siêu âm để coi cái việc chúng ta dùng cái thuốc vận mạch hoặc là thuốc tăng co bóp nó tác động như thế nào đến cái huyết động. For example, in this case, this is cases that we saw COVID-19 with a multi-organ failure, with the LV systolic and diastolic dysfunction with AKI, severe AKI. Đây là một bệnh nhân mà có cái suy thận, tổn thương đa cơ quan do COVID, có tổn thương thận cấp, và khi chúng ta siêu âm thì thấy là cái thất trái thất phải gì nó cũng giảm chức năng hết. So the other way that we can use is to look at the vasoplasia, and of course this is how we use it in patient with the vasoplasia. You can see the end-diastolic area, okay, left ventricle end-diastolic area will be normal, but it's actually low during the end-systolic phase. Với một bệnh nhân mà có cái tình trạng liệt mạch đó, thì chúng ta thấy là rõ ràng là vào cái thời kỳ cuối tâm trương á, thì chúng ta đo thì cái diện tích này nó rất là lớn, mà trong cái thời kỳ tâm thu á thì cái diện tích này nó rất là nhỏ, sự chênh lệch giữa hai cái này nó rất là cao. Whereby if we look, this is a typical hypovolemic. You see the
End-systolic and end-diastolic both will be low in terms of end-systolic and end-diastolic area because the loss of volume. Như vậy là với một bệnh nhân mà hạ huyết áp thì chúng ta coi nếu như bệnh nhân hạ huyết áp mà có cái liệt mạch, do liệt mạch thì rõ ràng là cái tim nó co bóp tốt, tức là nó giãn nở ra như thế này, diện tích lớn và sau đó co bóp tốt. Còn với bệnh nhân mà hạ huyết áp mà do thiếu dịch á, thì vì do thiếu dịch cho nên cái thùy tâm trương của nó không có chứa được nhiều, tức là nó không có nhiều dịch về, cho nên là cái diện tích này sau diện tích này nó nhỏ và hai cái này nó chênh lệch rất là ít, thì cái này có thể là do thiếu dịch, còn cái này là do giãn mạch. And the other thing that we can use this lung ultrasound is to look at atelectasis when we monitor patient on mechanical ventilation. This is example patient with compressive atelectasis. Ở đây là chúng ta thấy là với bệnh nhân mà thông khí nhân tạo á, thì cái hình này chúng ta thấy bệnh nhân á, có cái biểu hiện của cái xẹp phổi mà do chèn ép, tức là do cái áp lực. An example, one of the things that we can use lung ultrasound to look at, this is after pleural fluid aspiration. We noted this finding, we call it partial reventilation after pleural fluid aspiration. Thì ở đây chúng ta thấy là có thể bệnh nhân bị xin lỗi, cái đây là bệnh nhân bị xẹp phổi và sau đó chúng ta thấy ở đây cái vùng mà xẹp phổi như thế này và sau đó it illustrates better in this video whereby you see a consolidation and you see consolidation is replaced by B line after each inspiration. So this confirms this is actually a kind of a compressive atelectasis. Thì ở đây chúng ta thấy là có một cái vùng gọi là đông đặc, nhưng mà trong cái vùng đông đặc đó thì tùy theo từng cái nhịp thở là chúng ta thấy xuất hiện được cái màng phổi, và trên cái màng phổi đó chúng ta thấy cái đường B. Như vậy đây là cái tình trạng mà gọi là đông đặc phổi, xẹp phổi do chèn. So this knowledge of partial reventilation, we actually can use it in a few maneuver. For example, in a PEEP titration where we increase the PEEP, number one. Number two, we can use this expansion changes in determine the effectiveness of our recruitment maneuver. This is just example. This is transesophageal echo. We use it TEE to look at the lung. This is esophagus. This is aorta. This is aorta. This is a atelectatic or collapsed lung. Thì ở đây là cái hình mà chúng ta thấy là cái việc chúng ta sử dụng cái siêu âm qua thực quản để mà đánh giá cái vùng xẹp phổi ở phía sau. Thì đây là cái thực quản này, cái thực quản, còn cái này là cái động mạch chủ ngực, và chúng ta siêu âm xoay qua là chúng ta sẽ thấy được ở đây là cái động mạch chủ ngực và đây là cái vùng phía sau của động mạch chủ ngực. Và chúng ta thấy đây này, cái đây là cái thực quản thì có cái đầu dầu vào đây, cái động mạch chủ ngực đây và cái vùng phổi bị xẹp đây. Thì nếu siêu âm không có, chúng ta xoay qua đây thì chúng ta sẽ thấy được cái động mạch chủ là đây và cái vùng xẹp phổi là đây, cái tương ứng đó trên là chỗ đây, qua đây. Of course, you can use a transthoracic echo, a transthoracic transducer. You don't need to use a TE for this, but illustrate well with this TE. For example, in these two cases, you can see when this is a PEEP, this is SpO2. This is a PEEP titration. This is Amato technique. When we increase the PEEP, you can see here, when we increase the PEEP, what you see a consolidation and replaced by the B line. It indicates there is effectiveness of your recruitment maneuver. Thì chúng ta có thể sử dụng cái siêu âm qua thành ngực cũng được, nhưng mà trong một số trường hợp thì chúng ta dùng cái qua thực quản á, nó sẽ rõ ràng hơn. Ví dụ như ở đây là chúng ta siêu âm qua thực quản và chúng ta sẽ
có một cái vùng ở phía sau này là cái vùng xẹp phổi, và chúng ta tăng cái pip dần dần lên. Thì từ cái đây là cái đông đặc, và khi mà chúng ta tăng pip dần lên thì chúng ta thấy xuất hiện cái đường B, thì như vậy là rõ ràng là có sự tái huy động cái phế nang ở trong đó. And we using this technique to look at the lung recruitment, looking at the effectiveness of lung recruitment in proning COVID-19 patient. Thì ở đây là tôi sử dụng cái này, chúng tôi sử dụng cái này để mà theo dõi cái xẹp phổi ở bệnh nhân COVID-19. The other things that we can use lung ultrasound is looking at the possible complication of positive pressure ventilation, for example, in pneumothorax. Thì một trong những cái ứng dụng của siêu âm tim, cái siêu âm là chúng ta có thể sử dụng để mà đánh giá cái biến chứng của bệnh nhân có được thông khí áp lực dương, ví dụ như là tràn khí màng phổi. And of course, by now, everybody know how to look at the pneumothorax. Number one, absence of sliding sign. But one of the pathognomonic of pneumothorax is a presence of this lung point. Thì chắc có lẽ là các bạn đều biết cái chẩn đoán của tràn khí màng phổi là lúc đó chúng ta sẽ không thấy cái dấu trượt màng phổi. Tuy nhiên, cái dấu hiệu mà chỉ điểm quan trọng nhất của cái tràn khí màng phổi đó là cái điểm phổi. And of course, to get this lung point, you have to look at you have to use the M mode. If you look back into this video, if you look carefully at this video, you see there is a presence and absence of lung sliding. The kind of alternating pattern of absence and presence of lung sliding. This is what we call the lung point. Thì trong trường hợp này thì chúng ta nên sử dụng M1 để chúng ta thấy rõ hơn. Tuy nhiên nếu mà nhìn vào trong cái hình bên trái nhỏ này thì chúng ta sẽ thấy có lúc thì nó sẽ xuất hiện cái dấu trượt màng phổi, nhưng mà có lúc thì nó mất đi cái dấu trượt màng phổi, thì lúc đó chúng ta gọi là điểm phổi. So in summary, because of the time limitation, this is the potential usage of focus application in COVID-19. Things that I haven't discussed in detail is the advanced usage of focus, especially in looking at the secondary organ dysfunction in terms of diagnosis, in the stroke diagnosis, in neuromonitoring, etc. Thì do cái thời gian có hạn cho nên chúng tôi chỉ trình bày những cái ứng dụng gọi là cơ bản và thường gặp nhất ở trên lâm sàng. Trong cái bài này chúng tôi không nói đến cái việc sử dụng siêu âm để đánh giá những cái tổn thương cơ quan thứ phát, không nói đến cái chẩn đoán về theo dõi về đột quỵ hoặc là một số cái siêu âm nâng cao. With that, thank you very much. With great pleasure for me to entertain any question from you all. Tôi xin kết thúc cái bài trình bày của mình ở đây. Thì nếu như các bạn có câu hỏi nào thì chúng tôi cũng sẽ vui lòng xin giải đáp. So I give you back to our chairperson. Thank you, Dr. Adi, and for the delivery, the lectures, and for translation, and also the delivery lecture in Vietnamese by Dr. Lê Minh Khôi. Rất cảm ơn cái phần chia sẻ của bác sĩ Adi và phần truyền tải bài giảng bằng ngôn ngữ tiếng Việt của bác sĩ Lê Minh Khôi. Và để tiếp theo chương trình thì chúng ta đến với phần đặt câu hỏi và giải đáp. Quý bác sĩ có thể gửi cái câu hỏi của mình qua mục Q&A, hoặc cũng có thể là ban tổ chức sẽ tổng hợp tất cả những câu hỏi và gửi lại trả lời giải đáp cho quý bác sĩ ạ. Cái câu hỏi này nó thực sự là nó quá phức tạp trong tiếng Việt luôn, cho nên tôi cũng không biết dịch tiếng Anh là làm sao. Các bạn nếu mà vui lòng mà gọi như nói một cái câu hỏi nó tương đối là đơn giản trong tiếng Việt trước nha.